Xin chào tất cả các bạn, lại là mình Hiếu Bùi VFX trong chuyên mục video hướng dẫn sử dụng Blender. Rất vui được trở lại chương trình cùng với tất cả các bạn. Hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục với phần 3 của series Blender cơ bản dành cho người mới bắt đầu. Ở trong video này thì chúng ta sẽ cùng nhau làm việc với cả 3D Object, cách sử dụng công cụ Selection Tool và transform chúng. Ví dụ như chúng ta có thể phóng to thu nhỏ, hoặc là chúng ta xoay, hoặc là di chuyển, và cách mà sử dụng các công cụ dựng hình để có thể tạo nên được một quả tranh nhé. Khi mà chúng ta bắt đầu dựng hình một cái vật thể nào đó thì chúng ta sẽ cần phải tưởng tượng ra xem là cái vật thể đó sẽ được bắt nguồn từ một cái vật thể cơ bản nào, một cái mesh cơ bản nào. Ví dụ như trong trường hợp này của chúng ta là chúng ta đang muốn dựng hình một cái quả tranh thì chúng ta có thể bắt đầu bằng một cái khối sphere, hoặc ví dụ như các bạn muốn dựng một cái ghế thì các bạn có thể bắt đầu bằng một cái khối cúp, hoặc là các bạn muốn dựng một cái đường ống chẳng hạn thì các bạn sẽ có thể bắt đầu bằng một cái khối gọi là khối hình trụ, hình cylinder. Để thêm một vật thể mới thì mình sẽ vào phần Add, rồi mình sẽ chọn Mesh và chọn một số những cái vật thể cơ bản ở đây. Ngoài ra thì cái phím tắt đó là phím Shift A nhá. Rồi sau khi bạn ấn Shift A nó sẽ ra một cái bảng Add như thế này. Như các bạn có thể nhìn thấy đó là chúng ta sẽ có rất nhiều những cái object ở đây. Nhưng chúng ta sẽ bắt đầu với cái phần cơ bản nhất, đó chính là phần Mesh. Rồi mình sẽ tạo một cái cube chẳng hạn. Rồi, khi mà mình tạo được một cái cube xong thì ngay lập tức ở trong bảng collection của chúng ta cũng sẽ có một cái object tên là cube, và cái biểu tượng của nó sẽ là cái hình tam giác màu xanh lá cây nhá. Đây là biểu tượng của mesh. Tương tự như vậy thì chúng ta cũng có thể tạo thêm vật thể khác nữa. Ví dụ như chúng ta có thể tạo một cái cylinder, đó là một cái hình trụ. Rồi, sau khi mà chúng ta tạo bất kỳ một cái vật thể nào đó thì ở bên góc phía bên tay trái chúng ta sẽ có một cái ô tên là Add Cylinder hoặc là Add Cube. Tương tự như vậy thì chúng ta sẽ có khối sphere chẳng hạn. Bây giờ chúng ta sẽ có phần các cái thông số của cái sphere rồi ạ. Tương tự như vậy thì mình sẽ mình sẽ tạo thêm một cái cone. Chúng ta có một cái cone là cái hình nón, đúng không ạ? Thì với cái cone này thì chúng ta sẽ có một vài cái thông số chúng ta cần phải quan tâm như sau. Thứ nhất là cái vertice, tức là cái số điểm ở bên dưới đáy của cái vật thể này. Khi mà mình tăng lên thì các bạn có thể nhìn thấy là cái cone của chúng ta nó sẽ trở nên mượt hơn rất là nhiều. Nhưng mà đổi lại thì cái lượng lưới nó sẽ rất là nhiều. Thì khi mà cái lượng lưới nó nhiều như vậy thì nó sẽ gây một cái ảnh hưởng, đó là nó sẽ khiến cho cái vật thể của chúng ta khó kiểm soát lưới, cũng như là khiến cho cái file của chúng ta trở nên nặng hơn một cách không cần thiết. Rồi chúng ta ở bên dưới sẽ có cái radius 1, chính là cái cái bán kính của cái phần đáy. Và thứ hai là có cái radius 2, đó chính là cái bán kính của cái phần mũ, phần top. Rồi, ngay sau khi mà chúng ta đã cài đặt xong, và nếu mà chúng ta transform cái object đó, ví dụ như chúng ta di chuyển hoặc chúng ta scale, chúng ta làm xoay, thì cái phần cài đặt về cái thông số của cái object của chúng ta sẽ lập tức biến mất, và các bạn sẽ không thể gọi là lấy lại được nó để sửa lại nữa, mà nếu mà các bạn muốn sửa lại thì các bạn sẽ phải tạo một cái vật thể mới. Rồi, để mà xóa cái vật thể đó thì mình sẽ chọn cái vật thể và ấn phím X, và sau đó nhấn vào nút Delete. Rồi, tương tự như vậy thì mình sẽ tạo lại một cái khối hình trụ. Rồi, ở trong khối hình trụ này thì chúng ta sẽ có cái vertice, tức là cái số điểm có trên cái mặt của cái hình trụ này. Có thể giảm xuống. Cái số điểm này nó sẽ phụ thuộc vào cái mà các bạn muốn nhé. Có thể các bạn có thể đặt là 8 hoặc là 16, tùy vào các bạn. Ở phần radius thì chúng ta sẽ có là cái bán kính của cái hình trụ. Cuối cùng chúng ta có cái depth là cái chiều cao. Rồi, ở phần cap fill type mình có cái N-gon. Mình mở ra nó sẽ có N-gon, Nothing và Triangle fan. Nếu các bạn chọn Nothing thì cái hình trụ của chúng ta nó sẽ không có phần nắp và phần đáy. Còn nếu mà các bạn chuyển sang N-gon thì nó sẽ có hình như sau ạ. Rồi, khi mà các bạn để là N-gon thì phần nắp của chúng ta nó sẽ được tạo bởi rất là nhiều những cái điểm ở đây. Cụ thể trong trường hợp này sẽ là 16 điểm. Và nếu mà các bạn chuyển thành Triangle fan thì nó sẽ có một cái điểm ở giữa để tạo thành những cái miếng bánh như kiểu là bánh pizza vậy ạ.
Rồi tương tự như vậy, khi mà mình di chuyển thì cái thông số nó cũng sẽ lập tức biến mất. Tiếp tục thì mình sẽ có một vài cái hình khác, ví dụ như chúng ta sẽ có cái icosphere, nó sẽ được nó là một cái hình cầu được tạo bởi những cái hình tam giác. Tương tự như vậy thì mình cũng sẽ có cái UV sphere. Với cái UV sphere thì nó cũng là một cái hình cầu nhưng mà được tạo bởi một cái những cái mặt hình vuông. Và mình sẽ có rất nhiều những cái vật thể khác, ví dụ như chúng ta sẽ có cái monkey. Khi chúng ta tạo một cái monkey thì nó sẽ có là một cái hình đầu khỉ do phần mềm Blender đã tạo sẵn. Và ngay lập tức ở trong bảng Blender chúng ta sẽ có ở cái phần outline chúng ta sẽ có một cái object tên là Susan, chính là cái mặt khỉ này của chúng ta. Rồi ạ. Với các vật thể mà chúng ta đã tạo ra như thế này, chúng ta sẽ nhìn thấy là các vật thể này nó khá là cái phần tạo giữa các mặt phẳng khá là phẳng, khá là flat, nó khiến cho những cái lớp của cái vật thể nó khá là nhìn nó bị tạo ra tách biệt với nhau và nó không được mềm và mịn. Thì để mà tạo ra cái sự mịn thì các bạn sẽ chọn vật thể này, sau đó các bạn ở cho mình chuột phải và chọn Set Auto Smooth, thì ngay lập tức mình sẽ được cái Set Smooth như thế này. Nếu mà các bạn muốn quay lại với cái phần chia mặt phẳng như vừa rồi thì mình sẽ ấn chuột phải tiếp và chọn Set Flat, thì ngay lập tức nó sẽ lại quay về dạng flat như ban đầu. Tương tự như với cái Susan này cũng vậy, thấy không ạ? Thì mọi thứ nó khá là đẹp. Sau khi chúng ta đã tạo mới được vật thể rồi thì chúng ta sẽ đến phần tiếp theo, đó chính là phần công cụ Selection Tool, hay còn gọi là công cụ dùng chọn. Rồi thì để mà sử dụng cái công cụ Selection Tool thì chúng ta sẽ có một cái phần công cụ ở đây, đó chính là cái Select Box. Thì để mà mở ra được cái 4 cái công cụ này thì các bạn sẽ nhấn giữ chuột trái vào cái công cụ, ngay lập tức thì mình sẽ mở ra được một cái bảng. Cái đầu tiên mình sẽ có đó chính là cái công cụ Trick. Thì cái công cụ Trick này nó đơn giản là việc bạn sẽ chọn từng vật thể một. Rồi, và để mà các bạn có thể chọn thêm vật thể, các bạn sẽ nhấn giữ cho mình phím Shift, thì ngay lập tức nó sẽ chọn thêm vật thể cho chúng ta. Và nếu mà các bạn muốn bớt một vật thể nào đi thì các bạn sẽ vẫn nhấn giữ phím Shift và nhấn 2 lần vào cái vật thể đó, thì ngay lập tức cái vật thể đó sẽ được loại bỏ khỏi trong cái phần Select của chúng ta. Ngoài ra khi mà chúng ta chọn vật thể thì chúng ta sẽ có thể nhìn thấy là những cái vật thể đã được chọn nó sẽ có cái highlight viền màu đỏ. Còn cái vật thể mà được gọi là active element, tức là cái vật thể mà được chọn cuối cùng nó sẽ có cái highlight màu vàng. Tương tự như vậy thì chúng ta sẽ có thêm một cái công cụ, đó chính là công cụ Select Box, đúng không ạ? Select Box này nó chỉ đơn giản là chúng ta sẽ có thể quét vùng chọn thôi. Và khi mà chúng ta quét vùng chọn thì chúng ta sẽ có thể chọn được tất cả những cái vật thể mà chúng ta đã quét. Nếu các bạn muốn thêm vật thể thì các bạn sẽ nhấn giữ mình phím Shift và các bạn quét cái vật thể mà các bạn muốn thêm. Còn nếu các bạn muốn loại bỏ vật thể thì các bạn sẽ nhấn giữ phím Control. Còn khi các bạn quét thì nó sẽ loại bỏ cái vật thể mà bạn muốn loại bỏ. Tương tự như vậy thì chúng ta sẽ có thêm những cái công cụ khác, ví dụ như công cụ Select Circle. Thì nó chỉ đơn giản là các bạn sẽ sử dụng nó như một cái cọ. Bây giờ các bạn sẽ quét chọn đến đâu thì nó sẽ chọn vật thể đến đấy. Muốn chọn thêm vật thể thì các bạn sẽ nhấn giữ cho mình phím Shift. Và nếu mà muốn bớt vật thể thì các bạn sẽ nhấn giữ cho mình phím Control. Và cái công cụ cuối cùng mình có đó chính là công cụ Select Lasso. Thì nó sẽ giống công cụ Lasso Tool của Photoshop. Bạn có thể vẽ một cái khung tròn và sau đó thì các bạn sẽ lấy cái vật thể mà các bạn muốn. Và cũng như cái công cụ Select Box thì nếu các bạn muốn chọn thêm vật thể thì các bạn nhấn giữ phím Shift. Và nếu muốn bớt vật thể thì các bạn sẽ nhấn giữ phím Control. Bên cạnh đó thì nếu mà các bạn không muốn chọn thêm bất kỳ một cái vật thể nào thì các bạn sẽ nhấn chuột trái ra bên ngoài. Lập tức nó sẽ không chọn cho bạn bất kỳ một vật thể nào khác. Và nếu mà bạn muốn chọn hết tất cả các vật thể có trong cạnh thì các bạn nhấn cho mình phím A. Tiếp tục thì chúng ta sẽ đến phần Transformation cho vật thể của chúng ta. Thì Transform nó sẽ bao gồm di chuyển này, Scale là phóng to thu nhỏ và xoay vật thể trong không gian. Rồi thì như chúng ta có thể nhìn thấy đó là ở trong không gian của chúng ta sẽ có 3 trục, là trục X tương ứng với màu đỏ, trục Y tương ứng với cả màu xanh lá cây và trục Z tương ứng với cả màu xanh nước biển.
Và chúng ta có thể ấn phím N để bật cái sidebar. Sẽ vào phần item thì các bạn sẽ nhìn thấy được cái thông số của những cái của cái object mà chúng ta đang chọn. Ví dụ như bây giờ mình muốn di chuyển cái vật thể này thì bước 1 khi mà chúng ta di chuyển là mình sẽ phải lựa chọn vật thể, đúng không ạ? Trong trường hợp này thì mình sẽ sử dụng cái Suzen. Bước 2 là mình sẽ ấn phím G. Sau khi mình ấn phím G xong thì ngay lập tức là cái Suzen của chúng ta sẽ được di chuyển trong không gian, và các bạn có thể nhìn thấy ở bên phần transform thì các cái tọa độ x, y, z cũng ngay lập tức được thay đổi. Sau khi mình ấn phím G xong thì chúng ta có thể nhận thấy được là con Suzen này nó di chuyển không theo bất kỳ một cái vị trí nào cả. Ví dụ như mình kéo xuống bên như thế này, mình kéo sang bên trái như này, nhưng mà bằng một cách nào đó thì nó lại tự dưng nó lại bị rơi xuống phía dưới, đúng không ạ? Vậy thì để mà xử lý được cái vấn đề này á, thì khi mà mình ấn phím G, để di chuyển thì mình sẽ tiếp tục là ấn các cái trục khác. Ví dụ như ấn phím X để nó di chuyển theo trục X, ấn phím Y để di chuyển theo trục Y, và ấn phím Z để di chuyển theo trục Z. Ví dụ như sau khi mà mình ấn phím Z xong, mình thả tay ra và bây giờ mình sẽ dừng ở đây, thì mình sẽ ấn chuột trái để confirm và kết thúc cái bước này. Rồi ngay lập tức thì mình đã có được cái vị trí mới của con Suzen. Tương tự tiếp theo thì chúng ta sẽ đến phần xoay cho cái object của chúng ta. Thì bước 1 để mà xoay object thì chúng ta sẽ phải chọn vật thể này. Bước thứ hai là mình sẽ ấn phím R. Và sau khi mình ấn phím R xong thì chúng ta sẽ có được cái công cụ là xoay, đúng không ạ? Và khi chúng ta nhìn thấy ở đây là chúng ta đang xoay dựa trên cái góc view của chúng ta, đúng chưa? Nếu vậy như vậy thì mình sẽ khó có thể xoay được chính xác cái nhân vật của chúng ta, cái object của chúng ta theo đúng chiều mà chúng ta muốn. Thì chúng ta cũng có thể ấn các phím như phím X để nhân vật object của chúng ta xoay theo trục X, nhấn phím Y để object có thể xoay theo trục Y, và nhấn phím Z để có thể xoay theo trục Z. Ngoài ra mình có thể ấn phím R để xoay này, sau đó mình ấn thêm một lần phím R nữa thì ngay lập tức con chuột của chúng ta sẽ chuyển về cái dấu mũi tên 4 chiều, và chúng ta có thể gọi là xoay một cách tự do. Cái này nó sẽ gọi là free rotation, tức là khi các bạn ấn 2 lần phím R thì chúng ta có thể xoay ra bất kỳ lúc nào mà chúng ta muốn, miễn là chúng ta sẽ phải xoay cho đến khi nào mà chúng ta cảm thấy ok. Cuối cùng chúng ta sẽ đến với công cụ là scale, tức là con loa thu nhỏ. Thì để mà scale á, thì bước 1 mình chọn vật thể, bước 2 là mình sẽ ấn phím S. Và sau khi ấn phím S thì chúng ta sẽ thấy được là nó sẽ scale đồng dạng. Rồi, và chúng cũng như là di chuyển và xoay thì chúng ta cũng có thể sử dụng trục X để scale theo trục X, hoặc là ấn phím Y để scale theo trục Y, ấn phím Z để scale theo trục Z. Một cái tip nhỏ về việc scale một cái object đó là khi mà chúng ta scale á, thì phần mềm nó sẽ bắt đầu scale tính từ cái vị trí mà các bạn đặt chuột. Ví dụ như bây giờ mình ấn phím S ngay tại lúc mà mình để con chuột của mình sát với cái vật thể, thì khi chúng ta kéo nhẹ một phát thôi ạ, thì cái vật thể của mình sẽ scale rất là nhanh và rất là to. Tương tự như vậy, nếu mà mình để cái con chuột của mình ở khoảng cách khá là xa và khi mình ấn phím S á, thì cái Suzen của chúng ta sẽ scale một cách rất là chậm rãi và từ từ. Để mà fix được cái lỗi này á, thì mình khuyến khích các bạn là hãy để một cái con chuột của mình ở cái khoảng giữa từ cái vật thể cho đến cái mép của cái màn hình, tức là nó sẽ đâu đó ở khoảng này. Rồi, và mình ấn scale thì ngay lập tức á, object của chúng ta sẽ được scale một cách gọi là không quá nhanh mà cũng không quá chậm. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với phần edit mode và các công cụ liên quan đến phần edit mode nhá. Giờ mình sẽ chọn hết tất cả các vật thể, sau đó mình sẽ xóa nó đi. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo một cái khối cube, mình tạo một khối sphere nhá. Rồi, đây là khối sphere của mình. Và mình sẽ ấn phím Tab để vào edit mode. Và như các bạn nhìn thấy là chúng ta sẽ có rất nhiều những cái điểm ở đây. Thì ở trong không gian thì chúng ta sẽ được tạo bởi những cái điểm trong không gian, và điểm trong Blender thì nó sẽ được gọi là vertex. Nhiều điểm thì chúng ta sẽ gọi là vertices, và để mà chọn điểm chúng ta sẽ nhấn vào cái công cụ này,
hoặc là nhấn phím tắt là phím số 1. Thấy nhỉ? Phím 1 ở trên cái phím Q nhá. Rồi, và tương tự như vậy thì cứ 2 điểm ở trong không gian thì chúng ta sẽ có thể tạo thành một đường. Và để chọn đường thì chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ bên cạnh. Và phím tắt cho công cụ này đó chính là số 2. Nên khi các bạn ở số 2 thì các bạn có thể chọn đường. Đúng nhỉ? Đây là khi các bạn chọn đường này. Rồi, và cái cuối cùng là cứ 3 điểm trở lên chúng ta sẽ có thể tạo được một mặt. Và để chọn mặt thì chúng ta sẽ có là phím số 3. Và khi chúng ta có thể chọn được mặt thì chúng ta có thể di chuyển này, hoặc là chúng ta có thể xoay này, đúng không ạ? Hoặc là scale. Tương tự như vậy với đường thì cũng thế, đúng không ạ? Các bạn nhấn phím số 2 để chọn đường. Rồi các bạn có thể di chuyển cái đường này, hoặc là xoay này, hoặc là scale, đúng không ạ? Nhưng mà riêng với điểm thì chúng ta chỉ có thể là di chuyển thôi. Rồi, ngoài ra thì trong Blender thì chúng ta sẽ có một cái thuật ngữ đó chính là loop cut. Loop cut chính là một cái đoạn đường cắt như thế này, để gọi là một loop cut. Thì để chọn cái phần loop cut thì các bạn sẽ chọn đường này, sau đó thì các bạn nhấn giữ phím Alt. Còn đối với MacBook các bạn nhấn phím Option nhá. Các bạn nhấn giữ phím Alt, sau đó thì các bạn nhấn chuột trái chọn vào cái đường, thì ngay lập tức mình sẽ chọn được một cái loop cut. Tương tự như vậy. Và với mặt cũng vậy, mình cũng sẽ nhấn vào phím số 3. Sau đó thì mình nhấn phím Alt và chọn cái phần đường song song với cái phần mặt nhé. Đây, ví dụ như mình muốn chọn cái đường này, muốn chọn cái mặt loop này thì mình sẽ nhấn vào cái cạnh này. Đó, hoặc nếu mà mình muốn chọn cái đường xích đạo ở bên trên thì mình sẽ nhấn vào cái cạnh này. Đó. Rồi, và để mà chọn được nhiều cái loop thì mình sẽ nhấn giữ phím Shift cộng với cả nhấn giữ phím On. Sau đó thì mình sẽ chọn vào cái đường thì mình sẽ có thể chọn được nhiều cái loop hơn. Với phần đường cũng vậy. Và chúng ta cũng có thể tạo thêm những cái loop cut bằng cách là nhấn phím Ctrl R. Đối với MacBook sẽ là phím Command R. Sau khi mình nhấn phím Ctrl R xong thì mình sẽ di chuột vào cái vị trí cái đường mà mình muốn tạo một cái loop cut. Nó giống như việc là các bạn cắt một cái khoanh giò hoặc là cắt một cái quả cam vậy. Khi các bạn di chuột để xác định cái vị trí mà các bạn tạo cái loop cut, các bạn có thể lăn con chuột giữa để tăng cái số lượng loop cut mà các bạn muốn tạo ra. Sau khi mà các bạn đã xác định được cái số lượng rồi thì các bạn sẽ nhấn chuột trái để tạo ra được những cái loop cut. Và bây giờ bạn có thể di chuyển cái loop cut này, có thể di chuyển lên bên trên xuống bên dưới. Và để kết thúc cái bước thì các bạn sẽ nhấn chuột trái để confirm cái bước đó. Nếu các bạn muốn nó về đúng cái vị trí ban đầu thì các bạn chỉ cần nhấn, sau khi các bạn đã xác định được cái vị trí xong, xác định được cái số lượng xong mà các bạn muốn nó về đúng cái vị trí gọi là đều nhau thì các bạn chỉ cần nhấn phím Escape hay là gọi là phím ESC ở trên bàn phím, ngay lập tức nó sẽ về đúng cái vị trí giữa cho các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tạo và dựng hình cái model quả chanh nhá. Rồi, cái phần quả chanh thì chúng ta sẽ cần phải làm phần cuống cho cái quả chanh, đúng không ạ? Và để làm cái phần đó thì chúng ta sẽ vào Edit Mode này. Bây giờ mình sẽ chọn một cái điểm ở bên trên đỉnh như thế này và mình ấn phím G. Thì khi mà mình ấn phím G để di chuyển cái điểm, đúng không ạ? Ngay lập tức chúng ta có thể nhìn thấy là nó sẽ chỉ di chuyển đúng một cái điểm duy nhất ở cái phần đó thôi. Và nó sẽ không thể làm ra được một cái núm đúng nghĩa được. Vậy thì để giải quyết cái vấn đề này thì chúng ta sẽ sử dụng một cái công cụ gọi là công cụ Proportional Editing bằng cách là nhấn vào cái biểu tượng ở đây, hoặc các bạn có thể nhấn phím O để tắt bật cái Proportional Editing nhá. Cái Proportional Editing này sẽ chỉ xuất hiện ở trong Edit Mode thôi, thế nên khi các bạn ấn phím O thì nó có thể bật nó lên. Rồi, và sau khi mà mình bật nó lên thì mình sẽ ấn phím G để di chuyển này. Sau khi mà mình ấn phím G thì các bạn sẽ thấy được là chúng ta sẽ có một cái đường tròn bao quanh với vị trí của cái điểm mà chúng ta chọn. Và khi mà chúng ta bắt đầu di chuyển thì chúng ta có thể nhìn thấy là những cái điểm mà nối vào với cái điểm mà chúng ta đang lựa chọn nó cũng sẽ được di chuyển theo. Và cái phần mà di chuyển nó sẽ được tính dựa trên cái hình tròn mà chúng ta đang sử dụng. Và để mà tăng giảm cái kích thước của cái đường tròn này thì các bạn sẽ lăn chuột giữa xuống đây nhá. Và khi các bạn lăn càng xa thì cái phần ảnh hưởng nó sẽ càng nhiều. Khi các bạn lăn nhỏ lại thì nó sẽ ít hơn. Và có một số trường hợp là các bạn đã lăn
cái con trượt giữa nó quá nhiều, khiến cho cái vòng tròn của chúng ta nó quá to, vượt ra khỏi cái khung hình, thì chúng ta sẽ cần nhìn vào cái phần kích thước ở bên góc bên trên bên tay trái. Nếu mà khi các bạn lăn càng xa thì cái kích thước nó sẽ càng cao, thì điều đó khiến cho các bạn không nhìn thấy cái vòng tròn, thì các bạn có thể lăn cho nó bé trở lại để có thể nhìn thấy được cái kích thước của cái vùng ảnh hưởng nhé. Với công cụ Proportional Editing này thì ngoài việc di chuyển ra, các bạn có thể là xoay, ví dụ như mình ấn phím R này, đó, hoặc là mình ấn phím S để scale này. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu thực hiện model và dựng hình một quả tranh nhá. Đầu tiên thì mình sẽ ấn phím Shift E để thêm. Đó thì mình sẽ vào phần Math và chọn UV Sphere. Ở phần điều chỉnh thông số thì mình sẽ chuyển cái segment này từ để là 16 và cái phần ring này để là 8 nhá. Rồi, sau đó thì mình sẽ sử dụng một cái gọi là cái modifier. Thì cái modifier ấy nó có tác dụng là áp dụng một số những cái hiệu ứng hoặc là những cái cài đặt lên toàn bộ vật thể đó. Thì cái modifier đầu tiên mà mình hướng dẫn cho các bạn đó chính là cái modifier Subdivision Surface. Thì để thêm phần modifier ấy, thì mình sẽ ấn vào cái biểu tượng hình cái clay ở đây, chọn vật thể này, ấn vào biểu tượng hình cái clay này, sau đó vào phần Add Modifier và chọn Subdivision Surface. Thì cái Subdivision Surface này á, bạn có thể hiểu được là nó giống như là việc các bạn ngày xưa các bạn đi học kỹ thuật ấy, các bạn vẽ một cái hình tròn đó, thì trước khi mà các bạn vẽ cái hình tròn đó thì các bạn sẽ phải vẽ một cái hình vuông ra, rồi các bạn vẽ hai cái trục ngang trục dọc, và để cho nó có thể làm mềm cái phần hình tròn mà các bạn đã vẽ. Rồi thì khi mà mình tăng cái ở phần bảng Subdivision này thì mình sẽ có một vài cái mình cần phải lưu ý. Đầu tiên đó chính là mấy cái biểu tượng ở bên trên này. Thì đầu tiên cái này chính là cái tên của cái modifier. Cái bên cạnh mình sẽ có một vài cái biểu tượng, ví dụ như biểu tượng hình tam giác ở đây. Thì khi các bạn bật lên thì các bạn vào Edit Mode thì các bạn sẽ có thể nhìn thấy được cái lưới khi các bạn chỉnh cái Subdivision. Khi các bạn tắt đi thì các bạn sẽ không thấy nhá. Rồi tương tự như vậy thì mình sẽ có cái biểu tượng ở hình cái màn hình máy tính. Thì ở đây có nghĩa là khi các bạn tắt nó đi ấy, thì các bạn sẽ không nhìn thấy cái kết quả của cái modifier đó ở trên cái sản phẩm của các bạn. Và cái cuối cùng là cái biểu tượng hình camera. Nếu bạn tắt nó đi ấy, thì các bạn sẽ không thể nhìn thấy được cái kết quả của cái modifier này khi mà các bạn render nhá. Rồi, ở bên dưới mình sẽ có hai thứ, đó chính là cái level viewport và cái level render. Thì khi các bạn để cái level viewport là 1 thì nó sẽ chỉ ứng dụng với cái subdivision này với level 1 thôi. Và khi bạn tăng lên level 2 thì cái số lượng người nó cũng sẽ dày lên và nó cũng sẽ mượt hơn rất là nhiều. Và mình chú ý một chút lên cái phần static ở bên trên này, thì như các bạn có thể để ý thấy đó là cái khối sphere này của mình có 128 mặt và 240 đường. Đó là cái mặc định của nó. Thế khi mà mình tăng cái level viewport lên là 1 chẳng hạn thì ngay lập tức cái số mặt nó tăng lên rất là nhiều. Và khi mà mình tăng lên là 2 thì nó còn nhiều hơn nữa, rất nhiều, được chưa nhỉ? Và cái phần lưới thể hiện ra nó cũng dày hơn và mượt hơn. Thì mình bật cái Shape Smooth lên này. Rồi, thấy không ạ? Và khi mà mình vào trong Edit Mode thì các bạn thấy là gì ạ? Chúng ta vẫn có thể chỉnh cái lưới của cái vật thể theo cái lưới gốc của cái sphere trước khi mà mình áp dụng mình thêm cái Subdivision Surface này vào. Đó. Và để mà điều chỉnh nó, để mà điều chỉnh cái độ mượt, độ mềm thì mình sẽ thêm một cái loop cut, đúng không ạ? Mình chỉnh này. Đó, thì các bạn thấy là cái chỗ này nó sẽ hơi gồ lên một chút ạ. Đó. Để chờ, đó là bởi vì cái loop cut này của mình đã chỉnh thêm vào nhá. Rồi, bây giờ thì mình sẽ dựng cái quả tranh này của mình nhá. Đầu tiên là mình sẽ chọn toàn bộ cái loop cut này. Rồi. Sau đó thì mình sẽ bật cái công cụ Proportional Editing lên, phím tắt là phím O. Rồi ạ. Rồi. Sau đó thì mình sẽ phím Scale để mình scale nó lại. Rồi. Và bây giờ mình sẽ muốn là cái điểm này nó kiểu nó được tròn ra, thì mình sẽ sử dụng một công cụ, đó là công cụ Bevel.
Thì để mà bevel một cái điểm á, mình sẽ chọn cái điểm đó này. Đó thì mình ấn phím Ctrl Shift B. Được như này ạ. Và kéo ra nhá. Rồi. Rồi, mình sẽ cho nó nhỏ nhỏ lại một chút. Thì cái của mình nó sẽ phải hơi dẹt dẹt, mà quả xanh của mình nó sẽ hơi dẹt một chút, đúng không ạ? Nó sẽ không tròn kiểu trống xoe á. Mình sẽ nhỏ. Mình sẽ dẹt lại một chút. Rồi. Chỗ này thì sao ạ? Mình cũng sẽ cho nó scale theo trục XY, đúng không ạ? Mình sẽ ở phím S này, cho nó nhỏ lại này. Và mình ấn phím Shift Z để loại bỏ trục Z. Khi mà mình scale thì nó sẽ ngay lập tức nó sẽ scale theo trục XY. Đó. Chỗ này của mình thấy nó hơi không được hợp lý lắm. Scale cho nó nhỏ lại nhá. Cái này thì các bạn cứ scale theo kiểu là ướm thôi, dự đoán. Rồi. Rồi, và phần bên dưới này mình cũng làm tương tự như vậy nhá. Ctrl Shift B, đúng không ạ? Để bevel, đúng không ạ? Cái này nó bị to quá. Scale nó bé lại. Chỗ này đã chưa hợp lý lắm ạ. Mình sẽ scale nó to ra một chút nhá. Rồi, chỗ này mình cũng scale nó to ra một chút. Chỗ này nó bị gọi là nó hơi thon vào, thì mình sẽ có thể là thêm một cái mặt ở bên trong. Thì để thêm một cái mặt bên trong thì mình sẽ vào cái công cụ là công cụ Insert Face, phím tắt là phím Y ngắn. Thế tức là sẽ phẳng ra như thế này. Thế nhỉ? Thêm một cái nút cắt ở đây nhé. Rồi. Đúng không ạ? Để mình được cái quả chanh. Và tương tự như phần bên dưới này nó bị chỗ này nó hơi bị chia mặt, thì mình sẽ thêm một cái mặt nữa ở đây, đúng không ạ? Ấn phím 3 để chọn mặt, chọn cái mặt, sau đó thì ấn phím Y ngắn để mình insert face, đúng không ạ? Rồi, vậy là mình đã dựng xong cái quả chanh. Nếu bạn thích video này, đừng quên like, share và quan trọng nhất là nhấn vào nút đăng ký kênh và biểu tượng cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo về video mới nhất của mình nhé. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào, bạn có thể comment ở phần bên dưới hoặc hỏi mình tại Discord của mình. Tất cả các link mình đều để ở dưới phần mô tả của video. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại.